Xin chào các bạn, là một chuyến bay nữa và lần này Travis sẽ trải nghiệm chuyến bay với Vietnam Airlines trên hãng thương gia từ Osaka, Nhật Bản về thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay chuyến bay của Travis sẽ cất cánh lúc 10 giờ 30 sáng, tuy nhiên từ 6 giờ hơn, Travis đã rời khách sạn để đến ga Namba ở Osaka. Từ đây Travis sẽ tiếp tục bắt chuyến tàu nhanh trên tuyến Nankai ra sân bay. Đoàn tàu khởi hành lúc 7 giờ và sẽ chạy trong 30 phút thì đến sân bay Kansai. Tàu nhanh ra sân bay cũng có sự thú vị khi tất cả các cửa sổ đều làm hình bầu dục như cửa sổ máy bay, chứ không phải hình vuông hay hình chữ nhật thường thấy. Bây giờ thì tàu đã đến sân bay Kansai. Sân bay này nằm trên một hòn đảo nhân tạo giữa vịnh Osaka, đi vào hoạt động từ tháng 9 năm 1994 để giảm tải cho sân bay quốc tế Osaka gần thành phố hơn. Giờ đây, sân bay Kansai là điểm trung chuyển hàng không lớn của châu Á, kết nối các châu lục trên thế giới. Không khó để tìm đến quầy của Vietnam Airlines. Mọi thủ tục diễn ra nhanh chóng vì Travis đi hãng thương gia. Sau khi làm thủ tục xong, Travis nhận thẻ lên máy bay, phiếu mời vào phòng chờ Sakura và phiếu Fastlane giúp Travis không phải xếp hàng khi qua cổng kiểm tra an ninh. Và khi bạn là khách ưu tiên, khách thẳng thẻ hay khách đi hãng thương gia thì các bạn sẽ có phiếu Fastlane. Sau đó, Travis tìm đến phòng chờ Sakura và để đến khu vực phòng chờ này cũng như cửa số 31 của chuyến bay thì Travis phải đi tàu điện một đoạn, cũng rất là nhanh thôi. Chuyến bay hứa hẹn sẽ có nhiều trải nghiệm thú vị khi Vietnam Airlines vừa đưa vào sử dụng bộ dụng cụ suất ăn phong cách Nhật Bản từ ngày 15 tháng 7 trên các chuyến bay đi Tokyo, Haneda, Narita, Osaka, Nagoya và Fukuoka. Nhưng trước tiên là phòng chờ Sakura nhé. Phòng chờ không quá lớn, thuộc loại trung bình. Tại đây có thể nhìn ra sân đỗ, nhưng góc này không có đường băng nên cũng không có gì nhiều để ngắm hay chụp ảnh. Độ đa dạng đồ ăn của phòng chờ này chỉ ở mức trung bình, không có quá nhiều món nhưng ngon và chất lượng. Đồ ăn chủ yếu là đồ Nhật Bản. Ngoài ra có thêm một số loại sandwich và bánh mì. Travis chọn cho mình cơm kiểu Nhật cùng súp miso. Đây cũng coi như là bữa ăn sáng vì Travis ra sân bay sớm nên chưa kịp ăn uống gì cả. Gần đến giờ bay, Travis đi dạo sân bay để mua quà lưu niệm. Bánh kẹo ở đây giá khá ổn và vừa túi tiền. Đến giờ lên máy bay, Travis đi bằng lối ưu tiên vì đi hãng thương gia. Tàu bay khai thác hôm nay là Boeing 7879. Tàu bay này có 28 ghế hạng thương gia giường phẳng được sắp theo cấu hình là 121, 211 ghế hạng phổ thông được sắp theo cấu hình là 333. Tuy chặng bay này Vietnam Airlines không khai thác hạng phổ thông đặc biệt, nhưng tàu bay này cũng có 35 ghế hạng phổ thông đặc biệt với cấu hình sắp ghế là 232. Trước khi máy bay cất cánh, hành khách hạng thương gia được phục vụ khăn ướt và thức uống chào mừng. Travis chọn cho mình là nước cam. Ngoài ra các loại báo giấy cũng được phục vụ. Tại khu vực ghế ngồi, chăn mền, gối, dép vải cùng bộ đồ dùng vệ sinh cá nhân cho hành khách hạng thương gia cũng được cung cấp.
Máy bay bắt đầu cất cánh trong thời tiết nắng rực rỡ ở Osaka. Bên dưới là cây cầu dài nối đất liền và sân bay trên đảo nhân tạo. Sau khi bay bằng, các cửa sổ của Boeing 7879 bắt đầu được đổi màu để nắng không chiếu vào trong khoang gây khó chịu cho khách và cũng để tạo ánh sáng vừa phải thoải mái ở bên trong. Đây cũng chính là điểm mà Travis rất thích ở Boeing 787. Đây cũng là lúc bữa ăn trưa bắt đầu được phục vụ cho hành khách hạng thương gia. Hôm nay Travis lựa chọn suất ăn trưa kiểu Nhật cùng các loại cocktail mới mà Vietnam Airlines vừa triển khai trên các chuyến bay quốc tế từ đầu tháng 7. Và loại cocktail đầu tiên mà Travis thử có tên gọi là Huế Thương. Với ý nghĩa là sự ấm áp thay cho lời chào từ hãng, cocktail Huế Thương là sự kết hợp giữa rượu whisky, nước táo, nước chanh, nước đường và gừng tươi sắc hột lượng. Ly cocktail cũng được trang trí rất là đẹp mắt. Bắt đầu bữa ăn, tiếp viên phục vụ cho hành khách món ăn trước bữa trong lúc đợi suất ăn chính được phục vụ. Đĩa đoan nhẹ với miếng bánh mì nhỏ cùng các loại thịt nguội bên trên. Tiếp theo là khay ăn các món khai vị. Đây là lúc hấp dẫn nhất bởi không chỉ đồ ăn được trình bày đẹp, tinh tế, tiểu tiết mà bộ dụng cụ suất ăn cũng là loại mới. Đầu tiên là món tôm om, mực cuốn cá hồi, ván đậu tươi, khoai môn nướng được trang trí bên trên một chiếc đĩa hình bán nguyệt với họa tiết thanh thoát. Ván đậu tươi thơm ngon được để trong một chiếc rổ nhỏ đang tre nứa. Tiếp theo là món cá trích tẩm gia vị được để bên trong chiếc chén hình bát giác với lớp men xanh họa tiết đặc trưng Nhật Bản. Bên cạnh đó là món gào om nấm và rau củ kiểu Nhật Bản. Các món rau muối kiểu Nhật cũng được để vô trong chén nhỏ riêng. Và đối với món chính, Travis chọn món cơm kiểu Nhật mà Travis rất thích, đó là cơm lươn biển nướng. Món này được phục vụ kèm cơm và rau om cùng trứng thái sợi nhỏ phủ lên trên. Chén đựng cơm cũng có họa tiết hình hoa sen. Và tất nhiên không thể thiếu một chén súp miso nóng hổi ngon tuyệt ngay ở trên trời. Sau bữa ăn, Travis gọi một tách trà xanh kiểu Nhật được để trong chiếc tách nhỏ có họa tiết hoa sen. Cà phê espresso pha máy trên máy bay cũng được phục vụ khi bạn có yêu cầu. Các loại phô mai, rau củ, hạt, quả khô được phục vụ kèm sau đó cùng trái cây tươi, kem lạnh và bánh ngọt kiểu Nhật Bản. Ngoài ra, hai loại cocktail mới nữa vừa được đưa lên các chuyến bay quốc tế của Vietnam Airlines còn có các hồng Phan Thiết với vị đắng thanh cùng màu hồng cam của cocktail. Ngoài nước cam, thức uống này còn có cảm giác dễ chịu với thành phần là rum và Campari. Loại cocktail còn lại có tên gọi rất độc đáo như chính thành phần của nó, đó chính là vũ điệu cồng chiên. Đây là sự kết hợp lạ lẫm, sáng tạo giữa vodka, cà phê và nước đường. Sau bữa ăn thì là lúc Travis tranh thủ chợp mắt một giấc ngắn trên chiếc giường phẳng 180 độ của hãng thương gia. Gối, chăn mền đã đầy đủ. Các bộ đồ dùng vệ sinh cá nhân cũng được cung cấp cho hành khách hạng thương gia.
Chuyến bay hạ cánh nhẹ nhàng xuống sân bay Tân Sơn Nhất, kết thúc một hành trình trải nghiệm thú vị cùng Vietnam Airlines và bộ dụng cụ suất ăn Nhật Bản mới.